đấy. Đi vòng vòng. Thuộc hút à, chạy mùa thu với bạn, chuẩn bị vài nữa, bữa nữa là nóng. Cây rụng rời hết rồi, đi mo, không phải mo nó giống như cái siêu thị nhỏ, vô coi coi rồi. Cây nó rụng hết rồi, cái này chừng tuần 2 tuần nữa là nó rớt rồi, lá nó đầy đường nữa, tuần 2 tuần nữa là vô đông nữa. Để đi mọt nha, cây bây giờ vẫn còn đẹp, chờ vẫn còn đẹp, hôm nay ấm ấm được xíu. Cây rụng hết rồi nè. Đây, cây thông chính gốc nha. Cây thông là cứ vài hoài luôn, không bao giờ rụng. Đến mùa đông luôn. Cái này chân noi em mới là đẹp nè. Đúng là cây này cây thông. Thông thật luôn nè. Chứ không phải thông dẻ nha. Cây đẹp này. Đang bị chói nắng á. Lạnh lắm ạ. Đang ngược nắng á, bên kia là đầy đầy chim. Chim này giống như con vịt á, như vịt trời các bạn. Nó tụ đây không biết làm gì. Nhiều lắm. Cái này cũng khoảng chừng 50 con nữa. Ngày nào cũng thấy nó ở đây á. Chắc bây giờ kiếm ăn hay gì nữa. Cái con này nó cũng dạt lắm á. Cắp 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 cắp. Mấy con này nó cũng dạt lắm á. Bên kia là nghĩa trang, nghĩa trang là thành phố Vinh Sò. Cây đẹp quá, lá phong cho nó đang nó bắt đầu rụng, rụng rồi đầy xuống dưới này, từ màu xanh chuyển màu vàng, bắt đầu chuyển màu đỏ.
chuẩn bị rụng hết rồi. Chưa. Lối này đi Dollarama. Ừ. Đi thẳng lên không xin. Đi qua này Dora. Chưa. Đâu đã đi đâu. Cái bàn tay kìa. Ta biết rồi, đứng đứng. Này đi sai nó hút cho luôn nữa. Shop.
của xe hơi, giống như xe Ferrari á, xe nổi tiếng của xe hơi á, cái đó của Ý. Nghiêm cấm mắc đợi in China là trả về lên, ai mua ở đây có ai mua được China bây giờ. Nghĩa Trang nhiều khi cái này nó tự ấy, nó xanh này kìa, nhiều trụ nó có, nhiều trụ nó không, cái nào nó không thì nó tự lên. À, gần về tới nhà. Lại đỏ nữa, chờ đi khúc dưới đi, băng qua. Đi đường sâu vô. Mấy con mèo hoang bên đây đẹp thật đó. Con nào nãy nhìn cũng đẹp. Mấy con mèo đây là đem về Việt Nam là người ta nuôi chắc. Có nó kìa. Nhà này cũng trồng nè. Nhà này cũng trồng một cái vườn sau vườn. Ừ. Cũng vườn bí. Nó trồng ngay ngắn đang. À, cũng bí biết sùm. Ông biết cây này cây gì đẹp quá ta. Màu đỏ đỏ đỏ. Vườn sau đẹp quá ha. Người ta trồng người ta có giống trẻ trung ấy.